네, 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. 헛된 삶을 살아가던 저희를 구원해 주셔서 복된 삶으로 인도해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã thương xót đến những cuộc đời vô ích như chúng con và đã dẫn dắt chúng con đến với tia lành của Chúa. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 단번에 영원히 씻어 주심에 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã tẩy sạch tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 주님께서 친히 세우시고 함께 하시는 몸된 교회 가운데 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài cũng đã dẫn dắt chúng con đến trong hội thánh thân thể của Chúa. 또 구원을 받고 이 헛된 세상에서 헛된 수고를 하지 않고 살아갈 수 있음에 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Ngài vì sau khi nhận được sự dỗi, Ngài cũng cho chúng con được sống một cuộc đời có ý nghĩa ở trên cái thế gian không có ích này. 아버지의 사랑하는 자녀들 오늘 주님 안에 이렇게 함께 모이게 해주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì ngày hôm nay Ngài cũng đã nhóm họp chúng con là những con cái đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết của Chúa ở tại nơi đây. 아버지의 생명의 말씀과 믿음의 교제를 통해서 저희 마음을 더욱 굳건히 세워주시길 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa hãy lập vững tấm lòng của chúng con thông qua lời sự sống của Ngài và thông qua sự thông công của đức tin. 그리스도인으로서 어떻게 살아야 할지 더욱 알려주시고 교훈해 주시길 부탁드립니다. Chúng con cũng nhờ cậy Chúa liên tục dạy dỗ cho chúng con biết là chúng con cần phải sống như thế nào và đâu mới là ý muốn của Chúa. 이뤄진 영혼들을 위해 전도하고 있는 많은 분들이 있습니다. Chúa ơi, có nhiều người đang truyền giao cho những linh hồn lạc lối. 하나님의 사랑과 그분들의 진심이 불신자들의 마음에 전해질 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Xin Chúa hãy làm việc trong họ, trong những linh hồn đó để họ có thể biết được tấm lòng của những người đang truyền giảng cho họ và biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 데살로니가전서 2장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ. Sách Tê-sa-lê-ca nhất đoạn 2 ạ. 신약 성경 데살로니가전서 2장 1절로 4절입니다. Sách Kinh Thánh Tân Ước ạ, Tê-sa-lê-ca nhất đoạn 2 câu 1. 제가 한 절씩 읽어보겠습니다. Thầy sẽ đọc từng câu một. 형제들아, 우리가 너희 가운데 들어감이 헛되지 않은 줄을 너희가 친히 아나니. Thưa anh em, chính anh em biết rằng việc chúng tôi đến thăm anh em không phải là vô ích. 너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 우리 하나님을 힘입어 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Nhưng như anh em biết, dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip, chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối. 우리의 권면은 간사에서나 부정에서 난 것도 아니요 괴기에 있는 것도 아니라. Vì sự giao giảng của chúng tôi không xuất phát từ sự sai lầm, cũng không có ý đồ xấu xa hoặc để lừa dối ai. 4절은 같이 읽겠습니다. Câu 4 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니 우리가 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 하려 함이 아니요 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. 예. 여기 1절에 보시면요. Ở trong câu 1 ạ. 우리가 너희 가운데 들어감이 헛되지 않은 줄을 너희가 친히 아나니. Thưa anh em, chính anh em biết rằng việc chúng tôi đến thăm anh em không phải là vô ích. 사도 바울과 동역자들이 여기 데살로니가 지역에 복음을 전하러 들어갔습니다. Sứ đồ Phaolô cùng với các những người đồng lao cùng với sứ đồ Phaolô đã cùng nhau đi đến Tê-sa-lê-ca này để truyền giảng ạ. 그런데 그 들어간 수고가 헛되지 않다라는 거예요. Nhưng sự vất vả đó không phải là vô ích. 이 세상에는 헛된 수고가 있고 헛되지 않은 수고가 있습니다. Ở trên thế gian này có hai cái sự vất vả, một cái sự vất vả vô ích và sự vất vả không vô ích ạ. 더 나아가서 헛된 인생이 있고 헛되지 않은 인생이 있습니다. Và nói rộng hơn nữa là có cuộc đời vô ích và có cuộc đời có ích ạ.
결론부터 말씀드리면 거듭나지 못하고 죽음을 건너가면 헛된 인생이 됩니다. Kết luận ạ, đó là những người nào mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì những cuộc đời đó là cuộc đời vô ích ạ. 하나님과의 관계가 죄로 인해 단절된 채로 태어난 사람은요 반드시 거듭나야 합니다. Những người mà sinh ra là tội nhân, bị cắt đứt mối quan hệ với Đức Chúa Trời thì nhất định phải được sinh lại mới được ạ. 그래야 복된 인생이 되고요. Phải như vậy thì mới trở thành một cuộc đời có phước ạ. 인생의 의미와 가치가 생기는 겁니다. Thì cuộc đời mới có được ý nghĩa và giá trị ạ. 그리고 구원받은 이후에도 헛된 수고를 할 수도 있고 헛되지 않은 수고를 할 수도 있습니다. Và sau khi nhận được sự cứu rỗi cũng có thể là có sự vất vả vô ích và cũng có sự vất vả có ích ạ. 주 안에서 행한 수고는 결코 헛되지 않습니다. Những cái sự vất vả ở trong Chúa thì tuyệt đối không bao giờ trở nên vô ích ạ. 복음을 전하는 수고는 결코 헛되지 않습니다. Sự vất vả đi truyền giao tin lành ạ, tuyệt đối không phải là vô ích ạ. 복음을 전하는 일에 수고하고 협력하는 일은 결코 헛되지 않습니다. Và cái sự vất vả khi mà hiệp lực để truyền giao tin lành tuyệt đối không bao giờ vô ích ạ. 그러니까 사도 바울께서도 이 데살로니가 지역에 전도하러 들어간 것이 결코 헛된 수고가 아니었습니다. Vậy nên là việc mà sứ đồ Phaolô đi vào Thessalonica này để truyền giảng tuyệt đối không phải là sự vất vả vô ích ạ. 헛되지 않은 줄을 너희가 친히 아나니. Thưa anh em, chính anh em biết rằng đó không phải là vô ích ạ. 예. 구원받은 그들, 데살로니가 성도들 그들이 안다는 거예요. Tức là chính những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi ở Thessalonica biết được điều đó ạ. 구원을 받고 삶이 완전히 변했거든요. Bởi vì sau khi nhận được sự cứu rỗi, đời sống của họ đã được hoàn toàn thay đổi ạ. 인생의 의미를 찾았거든요. Và đã tìm thấy được ý nghĩa cuộc đời ạ. 어떻게 변하게 됐는지 좀 살펴보고요. Và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem mà họ đã được biến đổi như thế nào. 복음을 전하는 수고는 헛되진 않지만 Mặc dù sự vất vả để truyền giao tin lành thì không vô ích, 복음 전하는 일에는 반드시 어려움이 있습니다. nhưng mà trong công việc truyền giao tin lành thì nhất định sẽ gặp khó khăn ạ. 2절이요. Chúng ta xem ở trong câu 2. 너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 우리 하나님을 힘입어 많은 싸움 중에 복음을 너희에게 말하였노라. Nhưng như anh em biết, dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip, chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối. 우리가 먼저 빌립보에서. Tại Philip trước ạ. 그러니까 사도 바울과 동역자들이 데살로니가 지역에 전도하러 들어가기 전에 빌립보에 먼저 갔습니다. Trước khi mà sứ đồ Phaolô và những người đồng lao cùng với sứ đồ Phaolô đi truyền giảng ở Thessalonica thì đã truyền giao ở Philip trước ạ. 복음을 전하는 일 때문에 매를 맞고 감옥에 들어갔어요. Bởi vì công việc truyền giao tin lành đó mà nhiều khi còn bị đánh đòn và bị bắt giam trong ngục ạ. 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối ạ. 복음을 말하려고 하면요 많은 싸움이 있습니다. Để có thể giao truyền tin lành ạ thì sẽ gặp nhiều những cái cuộc chiến ạ. 네, 어떤 싸움일지 또 좀 생각을 해보고요. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem đó là những cái cuộc giao chiến gì ạ. 복음을 전하는 수고에는 고난과 능욕이 있고 많은 싸움이 있지만 그럼에도 불구하고 복음을 전해야 되는 이유가 있습니다. Có lý do vì sao mà mặc dù có đau khổ và sỉ nhục nhưng vẫn giao truyền tin lành giữa nhiều chống đối đấy ạ. 복음은 진리이기 때문이에요. 사실이기 때문이에요. Đó là bởi vì lý do đó chính là tin lành là chân lý, là sự thật ạ. 사실은 말해야 합니다. Sự thật thì phải nói ra 진리는 알려야 합니다. và phải cho người ta biết đến chân lý ạ. 네, 3절이에요. Ở trong câu 3. 우리의 권면은 간사에서나 부정에서 난 것도 아니요 괴계에 있는 것도 아니라 Vì sự giao giảng của chúng tôi không xuất phát từ sự sai lầm, cũng không có ý đồ xấu xa hoặc để lừa dối ai. 진리는 반드시 전해야 합니다. Chân lý thì nhất định phải được truyền giao đi ạ. 뿐만 아니라 사도 바울 그리고 그리스도인들은 복음 전할 부탁을 하나님께 받은 사람들이에요. Không những thế, sứ đồ Phaolô và các cơ đốc nhân là những người đã được Đức Chúa Trời ủy thác công tác giao giảng tin lành. 4절에 Ở trong câu 4 ạ. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니. Trái lại, chúng tôi đã được Đức Chúa Trời thử nghiệm và ủy thác tin lành. 사도 바울뿐만 아니라 그리스도인들은 복음 전할 부탁을 하나님께 받은 사람들입니다. Không phải chỉ mỗi sứ đồ Phaolô mà kể cả những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta cũng là những người đã được Đức Chúa Trời ủy thác tin lành. 뿐만 아니라 복음을 전할 때 하나님께서 가장 기뻐하십니다. Và không những thế, Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui lòng nhất khi chúng ta truyền ra tin lành. 헛된 인생을 살고 있는 불신자가 구원을 받고 주님께 돌아올 때에 주님이 가장 기뻐하십니다. Khi mà một kẻ bất tín, một người chưa tin Chúa làm một cái cuộc đời vô ích như vậy, nhưng khi họ được nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi và trở thành một cuộc đời có ích như thế thì Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui mừng nhất ạ. 우리 하나님께서 기뻐하신다면요.
Nếu như Đức Chúa Trời vui mừng về điều đó, 그 무엇이든 해야 되잖아요. thì dù là việc đó là việc gì chăng nữa chúng ta cũng phải làm, đúng không ạ? 4절에 Ở trong câu 4 ạ. 우리가 이와 같이 말하면 사람을 기쁘게 하려 함이 아니요 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. Trái lại, chúng tôi đã được Đức Chúa Trời thử nghiệm và ủy thác Tin lành, nên chúng tôi cứ thế mà rao giảng, không phải để làm vừa lòng loài người, nhưng để làm vừa lòng Đức Chúa Trời. 예, 복음을 전하는 일은 하나님을 기쁘시게 하는 일이에요. Cái việc truyền giao Tin lành là việc làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리 하나님을 힘입어 복음을 전하는 겁니다. Vậy nên chúng ta cứ mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để truyền giao Tin lành. 그래서 이런 말씀으로 좀 이번 주 그리고 다음 주까지 같이 생각을 해보겠습니다. Và nội dung phân đoạn kinh thánh này thì trong tuần này và tuần sau chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ạ. 먼저 1절입니다. Trước tiên chúng ta xem câu 1 trước ạ. 형제들아 우리가 너희 가운데 들어감이 헛되지 않은 줄을 너희가 친히 아나니. Thưa anh em, chính anh em biết rằng việc chúng tôi đến thăm anh em không phải là vô ích. 헛되다 하면 가장 먼저 생각나는 말씀이 바로 전도서 1장 2절입니다. Nhắc đến từ vô ích, hư không thì cái câu mà chúng ta nhớ đến nhất đó chính là ở trong sách Truyền đạo đoạn 1 câu 2, đúng không ạ? 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng tìm nhé. 전도서 1장 Sách 2절. Truyền đạo đoạn 1 câu 2. 구약 성경 948페이지입니다. Kinh Thánh Cựu Ước ở trang 750 ấy. 2절. Đoạn 1 câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 전도자가 가로되 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. 3절에 사람이 해 아래서 수고하는 모든 수고가 자기에게 무엇이 유익한고. Trong câu 3, con người được ích lợi gì khi phải lao khổ nhọc nhằn dưới ánh mặt trời? 수고와 노력을 기울였지만 자기에게 유익이 없을 때 우리는 헛되다고 합니다. Mặc dù đã cố gắng lao nhọc vất vả như thế vậy rồi nhưng mà lại không có Ích gì cho bản thân? thì đó gọi là vô ích ạ, hư không ạ. 이 땅에서 하루하루 살아가는 게 수고예요. Cái việc mà sống mỗi ngày ở trên đất này thôi, đó chính là sự vất vả mệt mỏi rồi ạ. 고생입니다. Đó chính là khổ cực rồi ạ. 지난 한 주간 얼마나 수고하고 고생 Một 많으셨습니까? tuần vừa qua thì các anh chị em chúng ta đã khổ cực và vất vả nhiều biết bao ạ. 올 한 해 얼마나 수고하고 고생이 많으셨습니까? Rồi một năm vừa qua chúng ta đã khổ cực và vất vả nhiều biết bao ạ. 우리는 무엇을 얻기 위해 그리고 얻은 것을 지키기 위해 수고합니다. Chúng ta vất vả để có được cái gì đó và chúng ta cũng vất vả để gìn giữ cái gì đó ạ. 근데 슬프게도요. Nhưng một điều đáng buồn đó là 죽음을 건너갈 때는 sau khi đi qua cái chết ạ, 내가 수고하여 얻은 것을 그 아무것도 가져가지 못합니다. thì chúng ta sẽ không thể mang theo được bất cứ một cái thứ gì mà chúng ta đã nhận được sau mọi cái sự vất vả và khổ cực của mình ạ. 그게 진짜 헛된 거예요. Đó là cái điều thực sự vô ích ạ. 전도서 5장입니다. Chúng ta mở sách Truyền đạo đoạn 5 ạ. 15절에 Đoạn 5 câu 15 ạ. 예, 15절도 같이 읽겠습니다. Đoạn 5 câu 15 ạ, chúng ta cũng cùng đọc với nhau ạ. 저가 모태에서 벌거벗고 나왔은즉 그 나온 대로 돌아가고 수고하여 얻은 것을 아무것도 손에 가지고 가지 못하리니. 예, 우리 벌거벗고 나왔습니다. 엄마 뱃속에서. Từ trong bụng mẹ thì chúng ta sinh ra trần truồng ạ. 아무것도 가지고 오지 않았습니다. Lúc chúng ta sinh ra chúng ta không mang theo một cái thứ gì ạ. 그러다가 평생 수고하고 노력하면서 살아갑니다. Rồi sau đó là chúng ta sống vất vả cả đời, suốt cuộc đời như vậy, khổ cực như thế. 그러다 우리는 어느 날 죽음을 건너가요. Rồi đến một ngày nào đó chúng ta sẽ đi qua cái chết ạ. 그럴 때 이 세상에 얻은 모든 것들을 놓고 가는 거예요. Và lúc đó thì chúng ta sẽ phải bỏ lại tất cả mọi thứ chúng ta đã có được ở trên đời này, 돈도, kể cả tiền bạc, 명예도, kể cả danh tiếng, 가족도, kể cả gia đình. 내가 이룬 모든 것을 놓고 가는 겁니다. Tất cả những cái mình đang sở hữu đó mình sẽ phải bỏ lại. Tất cả. 공술의 공수거라고 하죠. Người ta gọi là đến với tay trắng và ra đi với tay trắng, đúng không ạ? 한국 최고의 기업이라고 하는 삼성 회장실에 걸려 있었던 글귀입니다. Đấy chính là một cái câu treo ở trên cái bức câu được viết trong cái bức tranh và được treo ở trong cái phòng làm việc của cái chủ tịch của tập đoàn Samsung, là một tập đoàn lớn nhất ở Hàn Quốc ạ. 나를 위해 수고하고 고생한 모든 것을 여기 놓고 가는 거예요. Nghĩa là tôi bỏ lại tất cả mọi sự vất vả khổ cực vì tôi ở lại nơi này. 원래 그게 우리 인생이었습니다. Vốn dĩ cuộc đời của chúng ta là như vậy. 마태복음 Chúng ta mở 16장입니다. sách Matthew đoạn 16 ạ.
마태복음 16장 26절입니다. Matthew đoạn 16 câu 26 ạ. 또 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 사람이 만일 온 천하를 얻고도 제 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? 사람이 무엇을 주고 제 목숨을 바꾸겠느냐? 예, 여기서 목숨은 영혼입니다. Ở đây có nói là linh hồn đấy ạ. 내가 이 천하를 다 얻을지라도 Cho dù mình được cả thế gian đi chăng nữa, 이 세상에 있는 모든 것들을 내가 손에 쥐을지라도요. và cho dù mọi thứ ở trên thế gian này đều nằm ở trong tay mình đi chăng nữa, 내 영혼이 하나님 앞에 이뤄지면요. nhưng mà nếu như linh hồn của mình đã bị đánh mất ở trước mặt Đức Chúa Trời, 거듭나지 못하면 nếu như mình không được sinh lại, 진짜 헛된 인생이 되는 겁니다. thì cuộc đời của mình thực sự trở thành một cuộc đời vô ích ạ. 왜 그렇습니까? Tại sao lại như vậy? 사람은요, 하나님의 영광과 기쁨을 위해 창조되었습니다. Con người đã được tạo dựng ra là vì vinh quang và niềm vui của Chúa. 하나님의 형상을 가진 영혼을 가진 존재로 창조가 되었어요. Vậy nên là con người đã được tạo dựng mang theo cái linh hồn giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời. 그런데 하나님은 거룩하십니다. Mà Đức Chúa Trời thì thánh khiết ạ. 죄가 전혀 없으세요. Ngài hoàn toàn không có tội lỗi ạ. 근데 사람은 죄가 있습니다. Nhưng mà con người thì có tội lỗi ạ. 하나님은 죄와 함께 계시지 않습니다. Đức Chúa Trời thì không ở cùng với tội lỗi ạ. 근데 우리에게 죄가 너무 많잖아요. Nhưng mà chúng ta thì có rất nhiều tội lỗi ạ. 그러니까 사람은요, 이 죄의 문제를 먼저 해결하고 하나님과 바른 관계를 맺어야 되는 거예요. Vậy nên con người phải giải quyết vấn đề tội lỗi của mình trước, rồi có được cái mối quan hệ đúng đắn với Đức Chúa Trời trước đã. 그래야 목적을 이루는 겁니다. Phải như vậy thì mới hoàn thành được cái mục đích của mình ạ. 하나님의 영광을 위한 사람이 되는 거예요. Mới trở thành một con người vì vinh quang của Chúa được ạ. 그래야 헛되지 않은 인생이 될 수 있는 겁니다. Phải vậy thì mới trở thành một cuộc đời không vô ích ạ. 장갑은 손의 형상으로 만들어졌습니다. Ví dụ như cái găng tay thì đã được làm giống như làm với cái hình dạng giống cái hình của bàn tay. 장갑은요, 사람 손에 끼워질 때에 비로소 자기 목적을 달성하는 거예요. Khi mà cái găng tay đấy nó phải được đeo vào tay như vậy thì nó mới hoàn thành cái mục đích nó được tạo dựng ạ. 신발은 사람의 발의 형상으로 만들어졌습니다. Và giày thì được làm theo cái hình của bàn chân ạ. 그러니까 신발은요, 사람 발에 신겨질 때에 비로소 자기 목적을 달성하는 거예요. Vậy nên là khi mà giày nó phải được xỏ vào chân thì nó mới hoàn thành được cái mục đích nó được tạo ra. 장갑과 신발이 만들어졌는데 그냥 창고에 보관돼 있다가 폐기 처분당하면 그 목적을 이루지 못하는 겁니다. Nếu như mà găng tay hay là giày dép đã được làm ra như vậy rồi, nhưng mà cứ bỏ ở trong kho, rồi thời gian qua đi thì lại thanh lý thành đồ phế thải như thế vậy, thì cái nó không đạt được cái mục đích đã tạo dựng ra nó. 사람이 그렇습니다. Con người cũng như vậy. 사람은 하나님의 형상으로 창조됐습니다. Con người thì đã được tạo dựng theo hình ảnh của Đức 그러니까 Chúa Trời. 반드시 죄의 문제를 해결하고 하나님을 만나야 되는 거예요. Vậy nên con người nhất định phải giải quyết vấn đề tội lỗi của mình rồi gặp Đức Chúa Trời. 그걸 구원이라고 합니다. Và đó gọi là sự cứu rỗi. 그래야 인생의 목적을 찾을 수 있는 거예요. Phải vậy thì mới có thể tìm thấy ý nghĩa của cuộc sống ạ. 그래서 우리가 헛된 인생이 되지 않도록 하나님께서는 예수 그리스도를 이 땅에 보내주셨습니다. Để chúng ta không trở thành một cuộc đời vô ích mà Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu Christ đến trên đất này. 죄의 문제를 해결해 주시고요. Ngài đã giải quyết hết mọi tội lỗi cho chúng ta. 우리 인생에 의미와 가치를 부여해 주시기 위해서 예수님을 보내주셨어요. Và Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đến như vậy để ban cho chúng ta. đời sống có ý nghĩa và giá trị ạ. 하나님께서 행하신 일 중에 가장 큰 일은 바로 예수 그리스도를 이 땅에 보내주신 일입니다. Một trong những công tác vĩ đại mà Đức Chúa Trời đã làm đó chính là công tác sai Đức Chúa Giêsu đến đất này. 하나님이신 그분께서 친히 육체를 입고 이 땅에 오셨습니다. Đức Chúa Trời, Ngài đã đích thân mặc lấy thân xác của con người và đến trên đất này. 십자가에서 피 흘려 죽으심으로 우리 죄를 합법적으로 해결해 주시기 위해서 오셨어요. Chúa đã đến để giải quyết xóa bỏ tội lỗi của chúng ta hợp pháp qua việc Ngài chết và đổ huyết ở trên thập tự giá. 피가 죄를 속하니까요. Bởi vì huyết mới chuộc tội được ạ. 피 흘림이 없으면 죄 사함이 없으니까요. Bởi vì không có sự đổ huyết thì không có sự tha tội. 예수님께서 친히 육체가 찢어지심으로 Nên là Đức Chúa Giêsu đã đích thân phải chịu xé xác mình ra 피를 흘리셔서 và đổ hết huyết của mình ra 우리 모든 죄값을 치러 주셨습니다. và trả giá cho mọi tội lỗi của chúng ta. 그래서 하나님께로 갈 수 있는 길이 열린 거예요. Vậy nên là con đường để đi đến với Đức Chúa Trời đã được mở cho chúng ta. 그 예수님의 보혈,
그 의미를 믿고 거듭난 사람 드디어 인생의 의미를 찾게 된 겁니다. Những người nào mà đã biết được ý nghĩa về huyết của Đức Chúa Giêsu đó và đã nhận được sự cứu rỗi như vậy thì cuối cùng đã tìm được cái mục đích và ý nghĩa cuộc sống của mình ạ. 사람은 구원을 받아야 복된 인생이 됩니다. Con người phải nhận được sự cứu rỗi thì mới trở thành một cuộc đời có phước ạ. 사람이 온 천하를 얻고도 제 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? Con người nếu được cả thế gian mà mất linh hồn mình thì có ích gì ạ? 반대로 생각을 해보면요. Người ấy sẽ lấy gì mà đổi linh hồn mình lại? Và chúng ta nghĩ ngược lại đi ạ. 사람이 모든 것을 잃고도 구원을 받았다면 정말 최고로 유익한 겁니다. Nếu như con người dù đã đánh mất đi tất cả nhưng đã nhận được sự cứu rỗi linh hồn rồi ạ, thì đó là phước nhất ạ. 예수님의 보혈의 의미를 깨닫고 나서 비로소 왜 살아야 하는지 알게 됐습니다. Sau khi mà nhận biết ra được ý nghĩa về huyết báu của Đức Chúa Giêsu như vậy thì chúng ta mới biết được cái lý do vì sao mình lại đang sống ạ. 인생의 목적과 이유를 알게 됐습니다. Và chúng ta cũng biết được cái mục đích và lý do, ý nghĩa của cuộc sống. 무엇을 위해 살아야 하는지 알게 Và 됐습니다. chúng ta cũng biết được rằng mình cần phải sống vì điều gì ạ? 구원을 받고 나서요. Sau khi nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 그러니까 우리가 구원을 받았다면 매일 하나님께 감사드릴 수 있습니다. Nếu như chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì mỗi ngày chúng ta đều có thể dâng lời cảm tạ Chúa ạ. 범사에 감사라는 말씀에요. 적극적으로 순종할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể tích cực vâng phục cái câu Kinh Thánh rằng hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh ạ. 구원을 받고 나서 비로소 내가 왜 태어났는지 알게 됐거든요. Và bởi vì sau khi nhận được sự cứu rỗi, mình đã biết được cái lý do vì sao mình được sinh ra. 구원을 받고 나서 내가 왜 살아야 되는지 알게 됐거든요. Và sau khi nhận được sự cứu rỗi, mình cũng đã biết được là mình tại sao mình cần phải sống ạ. 구원을 받고 나서 진짜 진리, 참을 알게 됐거든요. Bởi vì sau khi nhận được sự cứu rỗi, mình thực sự đã nhận biết ra chân lý và sự thật rồi ạ. 그 누구에게서도 어디에서도 배울 수 없는 진리를 이 성경을 통해 배웠습니다. Và thông qua sách Kinh Thánh mình đã được học cái chân lý mà không một ai có thể biết được ạ. 그 인생의 의미와 목적을 알게 된 거예요. Và mình cũng đã biết được cái mục đích và ý nghĩa cuộc đời này ạ. 예수님을 통해서요. Thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 생각해 보십시오. Mọi người hãy nghĩ mà xem ạ. 우리가 만약에 구원받지 못했다면요. Giả sử nếu như chúng ta chưa nhận được sự cứu rỗi, 전도서 1장 2절에 giống như ở trong sách Truyền đạo đoạn 1 câu 2, 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. hư không của sự hư không của sự hư không, tất cả đều hư không ạ. 우리 유언이 됐을 겁니다. Câu đó có thể trở thành cái di chúc của chúng ta đấy ạ. Di ngôn của chúng ta đấy ạ. 우리가 거듭나지 못했다면요. Nếu như chúng ta không nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 예수님의 보혈로 거듭난 우리는 반대로 말할 수 있습니다. Nhưng mà chúng ta là những người đã được sinh lại bởi huyết của Đức Chúa Giêsu thì chúng ta có thể nói ngược lại như thế này. 감사하고 감사하며 감사하고 감사하니 모든 것이 감사하도다. Cảm tạ của sự cảm tạ của sự cảm tạ, tất cả đều cảm tạ. 여러분 마음이 답답해지고 슬퍼질 때는 구원의 은혜를 한번 생각해 보셔요. Thưa mọi người, khi mà tấm lòng của chúng ta cảm thấy khó chịu và buồn bã thì chúng ta hãy nghĩ đến sự cứu rỗi đi ạ. 우리가 구원의 은혜 하나만으로도요 충분히 하나님께 감사를 드릴 수 있습니다. Chỉ với cái ân điển của sự cứu rỗi thôi thì cũng đủ để chúng ta dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời rồi ạ. 그리고 또 한 가지 Và một điều nữa ạ. 구원을 받을 수 있는 기회가 주어졌음에도 불구하고 받아들이지 않는 인생은요. Những cái cuộc đời nào mặc dù đã được ban cho cái cơ hội có thể nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng lại không đón nhận ạ. 헛된 인생을 넘어서서 영원히 불행한 인생이 되는 거예요. Thì sẽ đi qua cái cuộc đời vô ích và đi vào một cái cuộc đời 영원히 불행한 인생. bất hạnh đời đời luôn ạ. 마태복음 26장입니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 26 ạ. (24절) Đoạn 26 câu 24 ạ. 인자는 자기에게 대하여 기록된 대로 가거니와 인자를 파는 그 사람에게는 화가 있으리로다. 그 사람은 차라리 나지 아니하였다면 제게 좋을 뻔하였느니라. Con người đi như điều đã chép về Ngài, nhưng khốn thay cho kẻ phản con người, thà nó đừng sinh ra thì hơn. 여기서 인자는 예수님이세요. Con người ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 인자는 자기에게 대하여 기록된 대로 가거니와. Con người thì đi như điều đã chép về Ngài. 예, 예수님은 하나님의 말씀하신 그대로 그 예언을 성취하면서 십자가에 돌아가셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã chết ở trên thập tự giá để có thể làm ứng nghiệm đúng theo như lời tiên tri mà Đức Chúa Trời đã phán ạ. 가룟 유다가 예수님 팔았잖아요. 은 30에. Judas Iscariot thì đã bán Đức Chúa Giêsu với 30 miếng bạc đúng không ạ? 그 일이 이미 1000년 전에 예언이 돼 있었습니다. Và cái điều đó thì đã được
tiên tri nghìn năm trước khi cái việc đó xảy ra đấy. 시편 41편 9절에요. 나의 신뢰하는 바 내 떡을 먹던 나의 가까운 친구도 나를 대적하여 그 발꿈치를 들었나이다. Đến nỗi người bạn thân mà lòng con tin cậy, từng ăn bánh của con cũng giơ gót lên nghịch với con ạ. 예, 예수님께서 유다가 파져서 아무것도 모르고 그렇게 돌아가신 게 아닙니다. Không phải là Đức Chúa Giêsu bị Judas Iscariot bán đi rồi chết trên thập tự giá như vậy là Ngài không biết cái việc Judas đã làm đâu ạ. 오히려 하나님은 모든 것을 다 아셨어요. Mà ngược lại, Đức Chúa Trời đã biết hết mọi sự ạ. 그래서 예수님께서 떡을 떼어서 준 그 유다가 예수님 팔 것도 이미 1000년 전부터 아니 그 전부터 아셨어요. Và 1000 năm trước đó thì trước đó Đức Chúa Giêsu cũng biết được rằng là Judas sẽ phản Ngài và bán Ngài đi như vậy. Ngay cả trong lúc mà Chúa bẻ bánh và trao cho Judas. 하나님은요 모든 것을 합력하여서 선을 이루시는 분입니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng hiệp mọi sự lại làm ích. 왜냐면 하나님은 지혜가 무한하시고 능력이 무한하시거든요. bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng Có sự khôn ngoan và quyền năng vô hạn. 자, 그런데 예수님께서 유다에게 말씀하시기를 유다에 대한 말씀인데요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu nói về Judas như thế này. 그 사람은 차라리 나지 아니하였다면 제게 좋을 뻔하였느니라. Thà nó không được sinh ra còn tốt hơn ạ. 얼마나 무서운 말씀입니까? Đó là một cái lời đáng kinh ngạc biết. 인생은 수고하고 슬픈 건데요. Đó là lời đáng sợ biết bao nhiêu. Cuộc đời sinh ra là lao khổ và buồn thảm. 평생 수고하고 고생하며 살다가 Sống vất vả cả đời, lao khổ vất vả cả đời như vậy. 거듭나지 못해서 지옥에 가게 되니까요. Nhưng mà bởi vì không nhận được sự cứu rỗi nên đi xuống địa ngục ạ. 가장 극한 고통이 영원히 지속되는 그 불에 들어가니까요. Và bởi vì đi vào trong cái ngọn lửa là cái hình phạt đau đớn cực độ đến đời đời như vậy. 얼마나 불행한 거예요. Thế thì bất hạnh biết bao nhiêu ạ. 태어나지 않았으면 천국이라도 아니 지옥이라도 안 가죠. Nếu như mà không được sinh ra thì cũng không phải đi xuống địa ngục ạ. 구원받지 못하면요. Nhưng mà 헛된 인생을 넘어서서 정말 영원히 불행한 인생이 되는 거예요. Bởi vì không nhận được sự cứu rỗi nên là qua cả luôn cả cái cuộc đời vô ích mà trở thành một cái cuộc đời bất hạnh đời đời ạ. 가룟 유다는 예수님의 제자였습니다. Judas Iscariot là môn đồ của Đức Chúa Giêsu. 예수님 가까이에서 예수님 말씀을 많이 들었습니다. Là một người đã luôn được ở sát bên Đức Chúa Giêsu và lắng nghe nhiều lời Đức Chúa Giêsu rao giảng. 예수님께서 기적을 일으키실 때요 가장 가까이서 봤을 겁니다. Và có lẽ là Judas là cái người mà ở gần và thấy được cái phép lạ Đức Chúa Giêsu làm. 근데 유다는요 돈에 대한 욕심 때문에 Nhưng mà Judas bởi cái lòng tham tiền bạc ạ, 구원받을 수 있는 그 소중한 기회를 놓쳐버렸어요. nên là đã bỏ lỡ cái cơ hội rất quý giá có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 악한 행위를 고집하면 Nếu như mà cứ cố chấp với cái hành vi gian ác ạ, 복음을 들어도 구원을 받을 수가 thì 없습니다. cho dù có nghe tin lành đi chăng nữa thì cũng không nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님께서 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì có phán rằng ạ, 사람들이 자기 행위가 악함으로 빛보다 어둠을 더 사랑한 것이니라. ánh sáng đã đến thế gian nhưng loài người ưa thích bóng tối hơn ánh sáng vì việc làm của họ là xấu xa. 많은 외국인 여성들이 한국인 남자와 결혼하려고 하는 사람들이 있어요. Có nhiều người nước ngoài ạ thì muốn kết hôn với người đàn ông Hàn Quốc để có cái quốc tịch Hàn ạ. 네, 그 이유 중에 하나는 한국 국적을 취득하려고요. Một trong những cái mục đích muốn lấy chồng Hàn như vậy đó là để có quốc tịch Hàn ạ. 한국 국적을 취득하게 되면 많은 혜택을 누릴 수 있거든요. Bởi vì khi mà có được quốc tịch Hàn rồi thì sẽ có thể được hưởng thụ rất nhiều ưu đãi ạ. 그래서 이미 사랑하는 사람이 있으면서도 Vậy đây là cho dù là mình đang có người yêu rồi 속이고 한국 사람과 결혼하는 사람들이 있습니다. nhưng vẫn có người lừa đảo người đàn ông Hàn Quốc rồi lấy chồng Hàn Quốc ạ. 그 마음을 모르는 한국 사람들은 속아서 결혼할 수 있겠죠. Và những cái người đàn ông Hàn Quốc nào mà không biết điều đó thì cũng có thể bị lừa và lấy những người phụ nữ đó. 예, 근데 하나님은 속지 않으십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì không bị lừa đâu ạ. 어떤 사람은 천국의 혜택은 누리고 싶어 합니다. Ai đó thì muốn được tận hưởng thụ những cái ưu đãi ở trên thiên đàng. 근데 욕심은 버리지 않아요. Nhưng mà lại không bỏ đi cái xác thịt của mình ạ. 회개하지 않아요. Không ăn năn ạ. 돈 욕심 버리지 않습니다. Không bỏ đi cái lòng tham tiền bạc. 세상 욕심 버리지 Không bỏ 않습니다. đi cái dục vọng ở thế 이성에 gian 대한 ạ. 욕심 버리지 Không 않습니다. bỏ đi cái lòng ham muốn về người khác giới ạ. 회개하고 복음을 듣고 믿어야 되는데요. Đáng ra là phải ăn năn và nghe tin lành rồi tin nhận tin 그걸 lành. 놓지 않으니까 Nhưng mà bởi vì không có buông bỏ cái đó 복음을 들어도 nên là- 거듭나지 못하는 거예요. nên là dù nghe tin lành đi chăng nữa thì cũng không có nhận biết ra. 유다가 그랬어요. Judas đã như vậy. 하나님은 속지 않으십니다. Đức Chúa Trời không bị lừa đâu ạ. 그는 생명의 주 예수님과 동고동락했지만 구원받지 못했어요.
Mặc dù Juda đã đồng cam cộng khổ cùng với Đức Chúa Giêsu, Chúa của sự sống. mà hắn ta đã không nhận được sự cứu rỗi 욕심 때문에. bởi vì cái lòng tham ạ. 그는 차라리 태어나지 않는 게 제게 좋을 뻔했습니다. Và tha rằng hắn ta không được sinh ra thì có lẽ đã tốt hơn ạ. 영원히 불행한 인생이 됐거든요. Bởi vì hắn ta đã trở thành một cuộc đời bất hạnh đời đời rồi ạ. 그리고 하나님을 믿는 사람들 중에서도 헛된 수고를 하는 사람들이 Và 있습니다. ngay cả trong những người tin Đức Chúa Trời cũng có những người có cuộc đời vô ích ạ. 마태복음 7장 Chúng ta mở sách Matthew đoạn 7. 24절에서 27절입니다. Đoạn 7 từ câu 24 đến câu 27. 마태복음 7장 24절에서 27절 읽어주세요. Matthew đoạn 7 từ câu 24 đến câu 27 ạ. Vậy ai nghe lời ta và làm theo thì giống như một người khôn ngoan xây nhà mình trên vầng đá. Dù có mưa tuôn xuống, lũ lụt tràn đến, gió sầu mạnh, nhà ấy vẫn đứng vững vì đã được xây trên vầng đá. Còn ai nghe lời ta nhưng không làm theo thì giống như người dại dột xây nhà trên cát. Khi mưa tuôn xuống, lũ lụt tràn đến, gió sầu mạnh thì nhà ấy sẽ sập, thiệt hại nặng nề. 24절 시작이 그러므로입니다. Bắt đầu câu 24 bắt đầu bằng cái từ vậy ạ. 그러므로라고 하는 말은 그 앞의 내용과 연결된다라는 뜻이에요. Có từ vậy là cái từ kết nối, nó có kết nối với cái nội dung ở bên trên đúng không ạ? 이 앞에 하나님을 열심히 믿었지만 천국까지 못했던 사람들이 나옵니다. Ở nội dung đằng trước thì có xuất hiện những cái người mặc dù tin Đức Chúa Trời tốt nhưng mà không nhận được sự cứu rỗi. 그들은 예수님의 일, 주의 일에 열심히 있었습니다. Họ đã có cái lòng nhiệt huyết, nhiệt tình trong công việc của Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 이름으로 선지자 노릇도 하고요. Thậm chí họ còn nhân danh Đức Chúa Giêsu mà nói tiên tri. 말씀도 가르치고 Tức là họ cũng dạy dỗ lời của Chúa. 귀신도 쫓아내고요. Họ cũng đuổi quỷ 또 많은 능력을 행했습니다. và họ đã làm nhiều việc quyền năng ạ. 근데 그 이야기를 하시면서 24절부터 27절 말씀을 예수님이 하시는 거예요. Đức Chúa Giêsu nói như về những cái nội dung đó trước, rồi sau đó là Đức Chúa Giêsu đã nói đến câu 24, từ câu 24 cho đến câu 27. 네, 여기는 두 사람이 이 두 부류의 사람들이 나옵니다. Ở trong phân đoạn này thì có xuất hiện hai hạng người ạ. 집을 짓는데요. Người ta có xây nhà. 여러분 집을 지으려면 진짜 많은 수고와 노력이 들어가잖아요. Cho mọi người chẳng phải là để mà xây nhà được thì cần phải rất là có nhiều cái sự vất vả và cái công lao nỗ lực của mình vào đó đúng không ạ? 한 부류의 사람들은 모래 위에 집을 지었습니다. Có một hạng người thì đã xây nhà của mình ở trên nền cát ạ. 또 다른 한 부류의 사람들은 반석 위에 집을 지었습니다. Và một hạng người còn lại thì đã xây dựng nhà của mình ở trên tảng đá. 근데 예수님이 말씀하시기를 Và Đức Chúa Giêsu có phán rằng 반석 위에 집을 지은 사람들은 지혜로운 사람이고 những người nào mà xây nhà ở trên nền là tảng đá như vậy là người khôn ngoan. 모래 위에 집을 지은 사람은 어리석은 사람이라고 하셨습니다. Còn những người nào mà xây nhà ở trên cát là những kẻ ngu dại ạ. 그 이유가 무엇이냐면요. Lý do đó là gì ạ? 비가 오고 바람이 불면 Khi mưa tuôn xuống và gió sâu mạnh 반석 위에 지은 집은 안전하지만 thì nhà xây trên tảng đá thì an toàn. 모래 위에 지은 집은 무너지기 때문이에요. Còn nhà xây trên cát thì bị sụp xuống ạ. 이게 이 앞에 있는 내용과 어떻게 연결이 될까요? Vậy thì cái nội dung ở đằng sau này nó được liên kết với cái nội dung ở đằng trước như thế nào ạ? 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào đây ạ. 24절에 Câu 24 ạ. 나의 이 말을 듣고 행하는 자는 그 집을 반석 위에 지은 지혜로운 사람 같으리니. Vậy ai nghe lời ta và làm theo thì giống như một người khôn ngoan xây nhà mình trên vầng đá. 26절에 Câu 26 ạ. 나의 이 말을 듣고 행치 아니하는 자는 그 집을 모래 위에 지은 어리석은 사람 같으리니. Còn ai nghe lời ta nhưng không làm theo thì giống như người dại dột xây nhà trên cát. 아니 결국 예수님을 위해서 선지자 노릇하고 귀신을 쫓아내고 권능을 행했던 사람들이 이 모래 위에 집을 지은 사람들과 같은데요. Kết cục thì những cái người mà nhân danh Đức Chúa Giêsu vì Đức Chúa Giêsu mà nói tiên tri, dạy dỗ, đuổi quỷ và làm nhiều việc quyền năng đó là giống như cái người xây nhà trên cát vậy. 그런데 그들도 했잖아요. Họ cũng đã làm rồi. 행하지 않은 게 아니라 했잖아요. 많이 했잖아요. Không phải là họ không làm mà họ đã làm nhiều rồi ạ. 이게 뭐냐면요. Lời này có ý nghĩa là gì ạ? 집을 지을 때는 반석이 중요합니다. 기초가 중요합니다. Đó là khi mà xây nhà thì cái nền tảng là quan trọng, cái vầng đá là quan trọng ạ. 반석은 우리 예수 그리스도세요. Vầng đá, tảng đá này chính là Đấng Christ Giêsu ạ. 하나님을 믿는 신앙도 반석, 기초돌은 바로 예수님이십니다. So với cái đức tin và Đức Chúa Trời
thì cái nền tảng ở đây là vâng đá là Đức Chúa Giêsu Christ này mới là quan trọng ạ. 그러니까 우리 믿음의 기본, 기초는 그 믿음의 토대는 바로 예수님이세요. Thế nền tảng trong đời sống đức tin của chúng ta là gì? Là Đức Chúa Giêsu ạ. 그래야 그 집이 보존되는 겁니다. Phải như vậy thì ngôi nhà đó mới được bảo tồn ạ. 그 삶이 보장되는 거예요. Và cuộc đời của người đó mới được bảo đảm ạ. 비가 오고 창수가 나고 바람이 불어서 그 집이 부딪힘에 Dù có mưa tuôn xuống, lũ lụt tràn đến và gió xô mạnh, 예, 죽음 이후에도 tức là ngay cả sau khi chết đi ạ, 예, 헛된 인생이 되지 않는 거예요. thì cũng không trở thành một cuộc đời vô ích ạ. 자, 그런데 예수 그리스도의 말씀을 듣고 행치 않았으니까 예수님 말씀을 먼저 듣는 게 먼저인데 Nghe lời của Đấng Christ Giêsu rồi không làm ạ. Thế là cái việc mà nghe lời của Đức Chúa Giêsu là cái điều phải làm trước ạ. 이 모래 위에 집을 세운 사람들은요 하긴 했는데 예수님 말씀을 듣고 행하지 않았어요. Những cái người mà xây nhà trên cát này, mặc dù họ làm thì có làm, nhưng mà họ 예수님 말씀을 듣고 행하지 않았어요. đã không nghe lời của Đức Chúa Giêsu rồi làm theo ạ. 하긴 했어요. Làm thì có làm, 자기 생각대로, nhưng mà làm theo cái suy nghĩ của mình, 자기 노력, làm theo sự nỗ lực 선행. của mình, theo cái việc lành của mình, 공로. theo cái công lao của mình. 예수님 그렇게 말씀하신 적 없거든요. Đức Chúa Giêsu thì chưa bao giờ phán cái lời như vậy. 영생은 유일하신 sống. 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 거라고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phán rằng sự sống đời đời là nhận biết Đức Chúa Trời là Cha đấng duy nhất và chân thật, cùng Đức Chúa Giêsu Christ là đấng Cha đã sai đến. 그러니까 믿음이라는 것은 말씀을 바르게 듣고 거듭난 이후에 행하는 것인데요. 신앙생활이라는 게. Đời sống đức tin là gì ạ? Đó là khi mà nghe lời của Chúa, tin nhận, nhận biết ra như vậy rồi làm là mới đúng ạ. 모래 위에 집을 세운 사람들은요. Nhưng mà những người mà xây nhà trên cát ấy ạ, 하나님을 섬겼다고는 했지만 mặc dù họ nói rằng họ đã thờ phượng Đức Chúa Trời, 반석이 없었어요. nhưng mà họ không có vầng đá, 그들에게 예수 그리스도의 보혈이 없었어요. họ không có huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 죽음 이후에 Vậy nên sau khi chết đi ạ, 그들의 모든 것들이 그냥 다 무너져 버리는 거예요. thì 남는 게 하나도 없는 거예요. mọi thứ họ có đều đã bị sụp đổ hết, không còn đọng lại cái gì ạ. 참 구원받는 게 중요한데요. Vậy nên là cái việc nhận được sự cứu rỗi nó quan trọng như vậy. 그러니까 하나님을 믿는 사람들 중에서도 헛된 수고하는 사람들이 많습니다. Ngay cả trong những người nói tin vào Đức Chúa Trời cũng có nhiều người có cuộc đời vô ích cả. 근데 우리가 Nhưng mà chúng ta 이 귀한 구원을 받고 đã nhận được cái sự cứu rỗi quý giá này. 이렇게 살아갈 수 있다라는 게 진짜 Và 은혜입니다. việc mà chúng ta có thể sống được như thế này, đó thực sự là ân điển đấy ạ. 반석은 예수 그리스도세요. Vâng đá chính là Đấng Christ Giêsu đấy ạ. 예수님께서 베드로에게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu có phán với Phi-e-rơ như thế 너는 này. 베드로라. Con là Phi-e-rơ, 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니. ta sẽ xây dựng hội thánh ta trên đá này. 이 반석 위에 내 교회를 세우리니. Ta sẽ xây dựng hội thánh ta trên đá này ạ. 그 베드로가 예수님께 그 전에 뭐라고 고백을 했냐면요. Trước đó thì Phi-e-rơ đã bộc bạch điều gì với Đức Chúa Giêsu ạ? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Ngài chính là Chúa, là con của Đức Chúa Trời hằng sống à? 예, 그게 예수님의 보혈을 깨달은 사람들이 하는 말입니다. Đấy là lời của những người đã nhận biết ra huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. Lời bộc bạch của những người đã nhận biết ra huyết báu ạ. 그런 사람들을 통해서 그 사람들을 통해서 하나님은 교회를 세워 나가신 거예요. Và Đức Chúa Trời Ngài sẽ xây dựng hội thánh của Ngài ở trên những người đã nhận biết ra huyết báu đó ạ. 자, 하나님을 믿는 세계에서도 헛된 수고가 있는데 또 반면에 헛되지 않은 수고도 있습니다. Ở trong thế giới tin vào Đức Chúa Trời cũng có những cuộc đời vô ích, nhưng mà trái ngược lại cũng có những cuộc đời có ích ạ. 예, 저 오늘 말씀드리려고 하는 건데요. Đây là nội dung mà ngày hôm nay thầy muốn chia sẻ. 주 안에서 행한 수고는 그 어떤 수고도 헛되지 않습니다. Mọi sự vất vả ở trong Chúa, dù là sự vất vả nào đi chăng nữa thì cũng không có sự vất vả nào là vô ích đâu ạ. 주의 일, Công việc của Chúa, 예, 영혼을 건지고 세우는 일에 하는 수고는요 결코 헛되지 않습니다. những cái sự vất vả cứu vớt linh hồn Và những sự vất vả xây dựng linh hồn đó tuyệt đối không phải là điều vô ích đâu ạ. 고린도전서 15장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 58절 câu 58 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 58 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ.
그러므로 내 사랑하는 형제들아, 견고하며 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. 이는 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라. 예, 주의 일이 있고 주 안에서 하는 수고가 있습니다. Có công việc của Chúa và cái công khó trong Chúa. 그러니까 주님이 머리로 계신 주님의 몸된 교회 안에서 주님을 위해 행한 수고는요, 결코 헛되지 않아요. Những cái sự vất vả mà chúng ta làm ở trong Chúa và Chúa làm đầu ạ, 예. thì tuyệt đối sẽ không vô ích đâu ạ. 영혼들이 구원받을 수 있도록 전도하는 일에 협력하는 것은 결코 헛된 수고가 아닙니다. Những cái sự vất vả mà chúng ta hiệp lực lại cùng với nhau để truyền giảng cho những linh hồn lạc lối tuyệt đối không phải là vô ích đâu ạ. 구원받은 영혼들이 바로 세워질 수 있도록 신앙이 성장하도록 돕는 일은 결코 헛된 수고가 아닙니다. Và những cái việc mà chúng ta giúp đỡ để những linh hồn đã nhận được sự cứu rỗi có thể được đứng vững và lập vững ở trong Chúa như vậy, trong đức tin như thế thì 내가 tuyệt đối không phải là vô 직장생활, ích đâu ạ. 가정생활, 학교생활 하는 중에요. Ngay cả trong lúc mà mình thực hiện đời sống ở nơi làm việc, ở trường học, 구원받지 않은 영혼들을 위해 수고하고 애쓰고 복음 전하는 것은 결코 헛된 수고가 아닙니다. và ở trong gia đình như vậy thì những cái sự vất vả của các cơ đốc nhân cố gắng để có thể truyền giảng và làm công việc của Chúa như vậy tuyệt đối không phải là vô ích đâu ạ. 천지의 주제이신 하나님께서 살아 계시기 때문에요. Bởi vì có Đức Chúa Trời là Chúa đã sáng tạo ra trời và đất hằng sống như vậy. 주 안에서 행한 일에 대해서 반드시 보상해 주겠다고 하셨기 때문에요. Và bởi vì Ngài đã phán rằng Ngài nhất định sẽ báo trả cho tất cả cái công khó sự vất vả của mình ở trong Chúa. 주 안에서 행한 일은 결코 헛된 수고가 아닙니다. Nên là những cái công việc mình đã làm ở trong Chúa tuyệt đối không phải là công khó vô ích đâu ạ. 남편의 구원을 위해서 눈물 흘리며 기도하는 거요, 결코 헛된 수고가 아닙니다. Những cái sự vất vả mà mình đã rơi nước mắt và cầu nguyện để truyền giảng cho chồng của mình thì tuyệt đối không phải là điều vô ích đâu ạ. 가족들을 전도하기 위해서 성질도 죽이고 자존심도 죽이고 살고 계십니까? Liệu rằng mọi người có đang sống mà giết chết cái tôi, giết chết cái tính cách của mình để có thể truyền giảng được cho gia đình không ạ? 네, 그러면 진짜 헛된 수고 아니에요. Vậy thì cái công khó đó của chúng ta tuyệt đối không phải là vô ích đâu ạ. 내가 가족들에게 조금이라도 더 잘해줘서 어떻게 하면 구원을 받을 수 있을까 노력하는 거요, 결코 헛된 수고 아니에요. Cái việc mà mình cố gắng nỗ lực để làm sao mọi cách để mình có thể đối xử tốt hơn nữa với gia đình của mình để có thể truyền giảng được như vậy thì tuyệt đối không phải là điều vô ích đâu ạ. 정말 잘하시는 겁니다. Mình làm như vậy là mà mình làm tốt rồi đấy ạ. 가족들이 이제 그만 좀 얘기하라고. Gia đình thì có thể nói rằng thôi hãy dừng lại đi, đừng nói nữa. 나 말씀 안 듣겠다고. Mà tôi sẽ không nghe bài giảng đâu. 그럼에도 불구하고 Nhưng mà dù như 기도하면서 전도하고 계신가요? Mình có đang cầu nguyện và truyền giảng hay không ạ? 네, 정말 잘하시는 겁니다. Nếu như mình vẫn đang làm thì thực sự mình đang làm tốt 네, ạ. 그거 헛된 수고 아닙니다. Bởi vì cái sự vất vả đó không phải là sự vất vả vô ích ạ. 복음을 전하기 위해 준비하고 실행하는 모든 수고는 결코 헛된 수고가 아닙니다. Mọi cái công khó sự vất vả mình đã chuẩn bị và vất vả để truyền giao tin lành như vậy tuyệt đối không phải là vô ích ạ. 복음을 전하기 위해서 주변 사람들에게 뭔가 베풀고 계신가요? Liệu rằng chúng ta có đang làm ơn cái điều gì cho những người xung quanh của chúng ta để truyền giao tin lành không ạ? 네, 정말 잘하고 계십니다. Nếu vậy thì chúng ta thực sự đang làm tốt rồi đấy ạ. 그거요, 헛된 수고 아니에요. Bởi vì cái công khó đó không phải là vô ích ạ. 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라. Anh em biết rằng vì công khó của anh em trong Chúa chẳng phải là vô ích đâu ạ. 그런데 결과가 당장 보이지 않기 때문에요. Nhưng mà bởi vì cái kết quả thì không nhìn thấy ngay trước mắt ạ. 마음이 흔들릴 수 있습니다. Nên là tấm lòng có thể lung lay ạ. 낙심하는 마음이 생길 수도 있습니다. Và cũng có thể nảy sinh cái tấm lòng nản lòng ạ. 네, 그러니까 사도 바울께서도 내 사랑하는 형제들아 견고하며 흔들리지 말며. Vậy nên sứ đồ Phaolô mới khuyên rằng vậy thưa anh em quý mến của tôi hãy vững vàng chớ rúng động ạ. 예, 우리 마음을 아시니까요. 하나님께서 이렇게 또 위로해 주시는 거예요. Bởi vì Đức Chúa Trời biết rõ lòng của chúng ta nên là Đức Chúa Trời Ngài cũng an ủi chúng ta như thế này. 잘하고 있다고. Chúng ta đang làm tốt rồi ạ. 오히려 영혼을 위해 수고하는 삶이 없다면 그 삶이야말로 헛된 삶이 되는 겁니다. Ngược lại những cái cuộc đời nào mà nó không có một cái sự vất vả và công khó gì để truyền giảng cho những linh hồn khác thì cuộc đời đó chính là cái cuộc đời vô ích đấy ạ. 조금 더 구체적으로 생각을 해보겠습니다. Và chúng ta sẽ suy nghĩ cụ thể hơn ạ. 복음을 전하는 수고가 왜 헛된 수고가 아닐까요? Tại sao cái sự vất vả vì tin lành thì đó không phải là vô ích ạ? 너희가 친히 아나니. Vì anh em biết rằng
예, 그 데살로니가 전서라는 편지를 받은 데살로니가 교회 성도들이 그걸 안다는 거예요. Tức là những thánh đồ ở trong hội thánh Thessalonica là những người đã nhận được cái bức thư Thessalonica đó thì biết được ạ. 예, 그들이 복음을 믿고 삶이 완전히 바뀌었거든요. Bởi vì chính họ cũng đã trải nghiệm được cái đời sống của họ đã được thay đổi sau khi nhận được sự cứu rỗi ạ. 복음을 듣고 진리를 깨닫게 되면 삶이 완전히 바뀝니다. Khi mà được nghe tin lành và nhận biết ra chân lý ấy, thì đời sống sẽ hoàn toàn thay đổi ạ. 그러므로 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Vậy bất cứ ai ở trong đấng Christ đều là tạo vật mới ạ. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Kìa mọi sự đã qua đi này, mọi sự đều trở nên mới ạ. 지옥 갈 사람이 천국에 가게 되었다. 얼마나 놀라운 변화입니까? Ở những cái người mà đáng ra phải đi xuống địa ngục nhưng mà bây giờ được lên thiên đàng ạ. Đó là một điều kinh ngạc biết bao. 여러분 죽을 위기에 있는 사람을 건져주는 거요. 그것도 진짜 엄청난 수고입니다. 대단한 수고입니다. Thế mọi người, cái việc mà giải cứu được một cái người suýt chết đó để cứu sống được người đó như vậy thì đó cũng là một cái công khó rất tuyệt vời rồi ạ. 하물며 Huống chi ạ. 지옥에 가게 될 사람에게 복음을 전해서 천국에 가게 되었다면 그게 얼마나 위대한 Nếu 수고겠습니까? như mà mình truyền giao tin lành cho một người đáng ra sẽ đi xuống địa ngục như vậy nhưng mà họ nhận được sự cứu rỗi và đi lên thiên đàng như thế thì cái công khó đó là tuyệt vời biết bao ạ. 이 데살로니가 성도들의 변화를 한번 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau xem cái sự biến hóa của các thánh đồ thánh Thessalonica nhé. 데살로니가전서 1장 Thessalonica nhất đoạn 1 ạ. 9절. Câu 9 ạ. 저희가 우리에 대하여 스스로 구하기를 우리가 어떻게 너희 가운데 들어간 것과 너희가 어떻게 우상을 버리고 하나님께로 돌아와서 사시고 참되신 하나님을 섬기며 Vì chính họ đã thuật lại việc anh em đã tiếp đãi chúng tôi và thể nào anh em đã quay về với Đức Chúa Trời, từ bỏ thần tượng để phục vụ Đức Chúa Trời hằng sống và chân thật. 예, 너희라고 하는 데살로니가 교회 성도들이 우상을 버리고 하나님께로 돌아왔어요. Họ ở đây chính là các thánh đồ ở Thessalonica. Họ đã sau khi họ nhận được sự cứu rỗi thì họ đã từ bỏ thần tượng và quay trở về để phục vụ Đức Chúa Trời. 그리고 살아계신 참되신 하나님을 섬겼습니다. Họ đã phục vụ Đức Chúa Trời hằng sống và chân thật ạ. 우상이 무엇입니까? Thần tượng là gì ạ? 사람이 생각으로 만들어낸 형상이나 종교 같은 겁니다. Thần tượng là những cái tượng hoặc là những cái tôn giáo giống như con người mà con người đã làm ra. 사람은 종교성이 있습니다. 하나님을 찾는 마음이 있습니다. Con người thì có cái lòng tôn giáo, tức là có cái tấm lòng tìm kiếm Đức Chúa Trời. 근데 그 하나님이 누구신지 모르면요. Nhưng mà khi không biết Đức Chúa Trời đó là ai 사람들이 만든 그런 우상이나 종교를 믿게 되는 거예요. thì sẽ đi tin vào những cái tượng thần do tay con người làm ra và tin vào những cái tôn giáo do con người làm ra. 근데 구원을 받으면 Nhưng khi nhận được sự cứu rỗi 유일하신 참 하나님을 알게 됩니다. thì biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng duy nhất và chân thật. 그 하나님을 알게 되니까 다른 모든 것들이 거짓이었다라는 걸 알게 되는 Và 거예요. khi đã biết được Đức Chúa Trời chân thật đó rồi thì biết được rằng tất cả những thứ còn lại đều là giả dối. 지금도 그렇죠. Bây giờ cũng như vậy đúng không ạ? 구원을 받아야 우상을 버리고 하나님께 돌아와서 살아계신 하나님을 섬기게 됩니다. Cả bây giờ vậy, khi mà nhận được sự cứu rỗi rồi thì sẽ bỏ đi thần tượng, quay trở lại với Đức Chúa Trời và phục vụ Đức Chúa Trời. 근데 구원을 받았다고 하시는 분이 절에 가서 불상 앞에서 기도할 수 있을까요? Người mà nói rằng là tôi đã nhận được sự cứu rỗi rồi mà có thể nào đi đến trước tượng Phật rồi thờ lại được không ạ? 구원을 받았는데 주기적으로 점을 보러 갈 수 있을까요? Nói rằng đã nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng mà có thể nào mà có thể đi xem bói định kỳ được không ạ? 그럴 수가 없습니다. Không thể nào như vậy được ạ. 참되신 하나님을 알았거든요. Bởi vì đã biết được Đức Chúa Trời chân thật rồi ạ. 동시에 다른 모든 것들이 거짓이란 걸 알게 Và đồng 됐거든요. thời cũng biết được tất cả những mọi thứ còn lại đều là giả dối ạ. 예전에 베트남에요. Ngày xưa ở Việt Nam ạ. 이 중국 회사가 이 중국 제품을 한국으로 둔갑시켜서 판 사람들이 있었습니다. Cũng có những cái người Lại gắn mác tiếng Hàn trên sản phẩm của Trung Quốc để bán ạ. 그 가게 간판도 한국 간판이에요. và cái biển hiệu ở trên của cái cửa hàng đó cũng là bằng tiếng Hàn. 제품에 붙어 있는 제품 설명도 한글이에요. Rồi những cái sản phẩm, những cái bao bì mà bọc ở bên ngoài các sản phẩm đấy thì 근데 cũng viết bằng 한국인들은 tiếng Hàn. 자세히 읽어보면 이거 번역체구나.
자연스러운 한글이 아니라는 걸 압니다. Nhưng mà khi mà người Hàn đọc những cái chữ đó thì người Hàn có thể biết ngay được rằng cái này là dùng Google dịch như vậy, và đọc một cái là biết nó không có tự nhiên ạ. 그런데 베트남 분들은 알 수 있는 방법이 없잖아요. Nhưng mà người Việt Nam thì không có cách nào để biết được ạ. 그러니까 거기서 속아서 물건을 샀습니다. Vậy nên là bị lừa nên là mua hàng ở đó. 근데 거기가 가짜라는 걸 알면 다시는 안 가겠죠. Nhưng mà khi đã biết là ở đó là hàng giả như vậy ạ, thì sẽ không đi đến đó nữa, đúng không ạ? 참되신 하나님을 알게 되면요. Khi mà đã biết được Đức Chúa Trời chân thật rồi ạ, 정말 우상을 버립니다. thì thực sự sẽ bỏ đi thần tượng ạ. 오츠민에 지금 이제 천국에 가신 한 형제님이 계십니다. Có một người anh em thì bây giờ thì đã lên trên thiên đàng trước rồi ạ. Nhưng mà ngày xưa lúc ở trong Hồ Chí Minh ấy, 이분의 집이 그렇게 크지 않았어요. nhà của người anh em này thì không có to đâu ạ. 그 거실이 작은데요. Phòng khách thì rất nhỏ, 한쪽 벽면에 nhưng mà một phía bên tường ạ 우상을 보관해두는 장이 있습니다. thì có một cái tủ để tượng thần ạ. 사람 모양의 우상이 3개가 있는데요. Tức là có 3 cái tượng của thần giống hình con người ạ. 한 크기가 1m는 됐던 것 같아요. Và cái kích thước của nó hình như là khoảng 1 mét ạ. 근데 그분의 자녀들이 이제 아버지에게 복음을 전했고 아버지가 구원을 받았습니다. Nhưng mà con cái của người anh em này thì đã nhận được sự cứu rỗi nên là đã truyền giảng cho người anh em, và người anh em đã nghe và nhận được sự cứu rỗi ạ. 시간이 흘러서 그분 댁에 가보니까요. Và sau một thời gian người anh em đấy nhận được sự cứu rỗi thì có đến thăm nhà người anh em đấy. 우상이 다 없어졌어요. Thì những cái tượng thần đấy đã không còn nữa, bỏ hết đi rồi ạ. 구원받고 그 우상들을 다 버리신 거예요. Tức là sau khi mà người anh em nhận được sự cứu rỗi thì người anh em đã bỏ đi các tượng thần đó ạ. 그리고 그 우상이 보관되어 있던 장이 있던 자리에 Và ở tại một cái tủ mà người anh em đã từng bỏ tượng thần đó, 복음이라는 그 한글로 된 2 글자를 붙여 놓으셨습니다. thì người anh em đã dán 2 cái chữ bằng tiếng Hàn, cái từ tin lành bằng tiếng Hàn vào đó ạ. 놀라운 변화잖아요. Đó là một cái sự biến hóa rất đáng kinh ngạc, đúng không ạ? 우상을 섬기며 살아가던 사람이 하나님을 섬기게 되는 겁니다. Một cái người đã sống thờ thần tượng như vậy, nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi thì quay sang thì đã thay đổi thờ phượng Đức Chúa Trời. 복음을 듣고 구원을 받으면요. Khi mà nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi 그러니까 đấy, 복음을 전하는 게 얼마나 위대한 수고입니까? vậy nên là cái việc truyền ra tin lành đó là cái sự vất vả vĩ đại biết bao ạ. 또 복음을 듣고 구원을 받게 되면 Và khi mà truyền ra tin lành cho người ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님 말씀에 대한 반응 자체가 달라집니다. thì cái phản ứng khi mà nghe tin lành rồi nhận được sự cứu rỗi thì cái phản ứng về lời của Đức Chúa Trời sẽ hoàn toàn khác đi ạ. 예, 어떻게든 말씀대로 살고자 하게 됩니다. Sẽ cố gắng làm bằng mọi cách để có thể sống theo lời của Chúa. 말씀대로 살지 못할 때는 마음의 아픔이 Và 있습니다. mỗi khi mà không sống được theo lời của Chúa thì lòng đau đớn ạ. 여기 데살로니가전서 2장 Tê-sê-lô-ca nhất 13절입니다. đoạn 2 câu 13. 13절 Câu 13. 같이 읽겠습니다. Câu 13 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이러므로 우리가 하나님께 시지하고 감사함은 너희가 우리에게 들은 바 하나님의 말씀을 받을 때에 사람의 말로 아니하고 하나님의 말씀으로 받음이니 진실로 그러하다. 이 말씀이 또한 너희 믿는 자 속에서 역사하느니라. 데살로니가 교회 성도들이 하나님 말씀을 들을 때에요, 받을 때에 사람의 말로 받지 않고 하나님 말씀으로 받았습니다. Khi các thánh đồ ở Tê-sê-lô-ca lắng nghe lời của Chúa, lắng nghe bài giảng như vậy thì không tiếp nhận như lời đó là lời của con người, mà là tiếp nhận lời đó đích thực như là lời của Đức Chúa Trời. 뿐만 아니라 그 말씀대로 행했습니다. Và không những thế, họ còn làm theo lời đó. 4장 1절 Đoạn 4 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. 4 câu 1 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 정말로 형제들아 우리가 주 예수 안에서 너희에게 구하고 권면하노니 너희가 마땅히 어떻게 행하며 하나님께 기쁘시게 할 것을 우리에게 받았으니 곧 너희의 행하는 바라 더욱 많이 힘쓰라. 예. 하나님께 기쁘시게 할 것을 우리에게 받았으니 배웠으니 예, 말씀으로 배운 것이죠. Anh em đã học nơi chúng tôi phải sống thế nào cho vui lòng Đức Chúa Trời. Tức là họ đã được nghe lời của Chúa rồi ạ. 뿐만 아니라 받았으니 곧 너희의 행하는 바라. Và không những thế, anh em còn đã tiếp nhận và đang sống như thế rồi thì hãy tiếp tục sống như vậy đi ạ. 구원을 받게 되니까요. Bởi vì đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님 말씀을 듣고 그 하나님 말씀대로 행하게 됩니다. Nên là khi mà nghe lời của Chúa thì sẽ đón nhận lời đó rồi làm theo đúng như lời đó. 여러분 죽은 사람 시체에게는 그 어떤 말을 해도 움직이지 않습니다.
Thưa mọi người, cho dù mình có nói cái lời gì đi chăng nữa với một cái xác đã chết rồi thì cũng không có di chuyển được ạ. 아무리 좋은 말을 해줘도 반응하지 않아요. Cho dù mình có nói những cái lời hay, lời tốt đến đâu đi chăng nữa cho cái xác đó thì cái xác đó nó cũng không có phản ứng gì ạ. 죽었거든요. Bởi vì đã chết rồi ạ. 시체거든요. Bởi vì là cái xác thôi ạ. 거듭나지 못한 사람들이 구하갔습니다. Và những người chưa nhận được sự cứu rỗi, chưa được tái sinh ạ, thì cũng giống như vậy. 하나님 말씀에 순종할 수가 없습니다. Không thể nào vâng phục lời của Đức Chúa Trời được ạ. 순종한다고 해도요. Cho dù có nói là tôi sẽ vâng phục đi chăng nữa, 이기적인 동기이고 nhưng mà cái sự vâng phục đó cũng chỉ là xuất phát từ cái động cơ ích kỷ 사람에게 보이려고 그렇게 하는 겁니다. và làm như vậy chỉ để cho thể hiện trước mặt con người, cho người khác thấy thôi ạ. 근데 구원을 받으면요. Nhưng mà khi đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님 말씀에 반응하게 됩니다. thì phản ứng với lời của Đức Chúa Trời. 그러잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 말씀대로 살고 싶고 Cũng có tấm lòng muốn sống theo lời của Chúa, 배운 대로 행하고 싶고 cũng muốn làm theo những cái điều mình đã được học ạ. 우리가 말씀대로 행하지 못할 때 마음에 불편함이 있지 않습니까? Chẳng phải là khi mà chúng ta không làm theo được như lời của Đức Chúa Trời thì tấm lòng của chúng ta không thoải mái hay sao ạ? 하나님은 말씀으로 자기를 계시하시는데요. Đức Chúa Trời thì mặc khải chính Ngài qua lời của Ngài. 그 하나님 말씀에 반응하며 살아간다는 것이 Việc mà chúng ta sống và phản ứng với lời của Chúa như vậy 진짜 기적입니다. thì đó là một kỳ tích đấy ạ. 이런 놀라운 변화가 어떻게 생겼습니까? Một cái sự thay đổi đáng kinh ngạc như thế này làm thế nào mà có được ạ? 사도 바울과 동역자들이 데살로니가 지역에 들어가서 복음을 전했어요. Sứ đồ Phaolô và các bạn đồng lao của sứ đồ Phaolô đã đi vào Thessalonica để truyền ra tin lành ạ. 복음을 전하는 수고는 결코 헛된 수고가 아니에요. Sự vất vả để truyền ra tin lành tuyệt đối không phải là công khó vô ích ạ. 뿐만 아니라 그들의 삶의 모습도 달라졌습니다. Và không những thế, hình ảnh đời sống của họ cũng đã biến đổi ạ. 데살로니가 교회 성도들의 마음의 소원이 달라졌어요. Cái ước muốn ở trong lòng của các thánh đồ Thessalonica đã thay đổi rồi ạ. 주님을 본받고 먼저 구원받은 분들의 삶을 본받는 게 마음의 소원이 된 거예요. Cái việc mà noi gương Chúa và noi gương anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi trước đã trở thành ước muốn ở trong lòng họ. 데살로니가전서 1장 6절입니다. Chúng ta mở sách Thessalonica nhất đoạn 1. Một câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 또 너희는 많은 환난 가운데서 성령의 기쁨으로 둘을 받아 우리와 주를 본받는 자가 되었더니. 왜 데살로니가 교회 성도들은 주님을 본받고 또 먼저 복음을 전해준 사도 바울을 본받는 자가 되었을까요? Tại sao các thánh đồ ở Thessalonica lại trước tiên là họ đã theo gương của Chúa trước, rồi theo gương của những người đã truyền giảng cho họ ạ? 그렇게 살길 원했으니까요. Đó là bởi vì họ muốn sống như vậy ạ. 사람은 원하는 대로 삽니다. Con người thì sẽ sống theo những gì mình muốn ạ. 그러니까 구원을 받으니까요. Bởi vì đã nhận được sự cứu rỗi. 정말 주님처럼 바울처럼 영혼과 복음을 위해 살고자 하는 마음이 생긴 거예요. Nên là có được cái tấm lòng muốn sống giống như Chúa, muốn sống giống như Phaolô là người đã truyền giáo tin lành cho mình ạ. 우리도 그렇지 않습니까? Chắc phải chúng ta cũng vậy hay sao? 구원받기 전에는 내 소원, 내 마음, 내가 원하는 게 최고였어요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi ấy, thì ước muốn của mình và cái điều mình muốn ở trong lòng là ưu tiên nhất ạ. 나를 기쁘시게 하는 게 최고의 뜻이었습니다. 나를 기쁘게 하는 거. Và cái việc mà làm vui lòng mình đó là cái ước muốn lớn nhất ạ. 근데 구원을 받으면요. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi thì sao? 하나님을 기쁘시게 해드리고 싶잖아요. Thì chẳng phải chúng ta muốn làm đẹp lòng Đức Chúa Trời hay sao ạ? 내가 원할지라도 주님의 뜻이 아니면 고민하게 되잖아요. Cho dù mình có muốn đi chăng nữa nhưng nếu đó không phải là ý muốn của Chúa thì mình cũng sẽ phải phân vân, đắn đo đúng không? 마음에 걸리게 되고 Cũng bị vướng mắc trong lòng ạ. 구원을 받아야 그런 마음의 변화가 생기는 거예요. Phải nhận được sự cứu rỗi thì ở trong lòng mới có được cái sự biến hóa như vậy. 그러니까 이런 마음의 소원을 가져다주는 이 복음을 전하는 게 얼마나 귀한 수고예요. Vậy nên là cái việc mà truyền giao tin lành là tin tức có thể đem lại cái tấm lòng biến đổi như vậy cho người khác là cái công khó tuyệt vời biết bao ạ. 또 3절에요. Ở trong đoạn 3. 1장 3절에 Đoạn 1 câu 3. 너희의 믿음의 역사와 사랑의 수고와 우리 주 예수 그리스도에 대한 소망의 인내를 우리 하나님 아버지 앞에서 쉬지 않고 기억함이니. Trước mặt Đức Chúa Trời là Cha, chúng tôi hằng nhớ đến công việc của đức tin anh em, công lao của lòng yêu thương, sự kiên nhẫn trong hy vọng của anh em nơi Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. 사도 바울과 동역자들이 복음을 전해서 구원받은 데살로니가 교회 성도들의 삶이 또 이렇게 바뀌었어요. Khi sứ đồ Phaolô cùng các bạn đồng lao
đã truyền giao tin lành cho các thánh đồ ở Thessalonica thì họ đã nghe tin lành, nhận được sự cứu rỗi và đời sống của họ đã được thay đổi như thế này. 예, 첫 번째 믿음의 역사입니다. Thứ nhất là đã có công việc của đức tin ạ. 믿음의 역사. Công việc của đức tin ạ. 믿음이 있어야 하나님을 기쁘시게 할 수 있습니다. Phải có đức tin thì mới có thể làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 기쁘시게 하는 것은 믿음의 행동입니다. Điều làm đẹp lòng việc làm đẹp lòng Đức Chúa Trời đó là làm bằng đức tin ạ. 네, 말씀에 순종하는 거. Đó là việc mà vâng phục lời của Chúa. 복음 전한 일에 협력하는 거요. Đó là việc hiệp lực với nhau trong công việc truyền giao tin lành. 형제자매들을 사랑하는 거요. Yêu thương các anh chị em ạ. 구별된 생활을 하는 거요. Đó là việc thực hiện cái đời sống biệt riêng ạ. 네, 그들에게 그런 삶의 변화가 생겼어요. Họ đã có được cái đời sống biến đổi như vậy. 그리고 사랑의 수고가 있습니다. Và họ có công lao của lòng yêu thương ạ. 하나님의 사랑을 깨달은 사람은요, Người đã nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời 그 사랑에 보답하고자 수고하게 됩니다. thì sẽ chịu vất vả để có thể báo đáp được tình yêu thương đó của Chúa. 하나님께 너무 감사해서요. Bởi vì rất cảm tạ Đức Chúa Trời. 그 사랑을 어떻게든 실천하고자 하잖아요. Và làm bằng mọi cách để có thể thực tiễn được cái tình yêu thương đó. 데살로니가전서 4장 9절 봅니다. Đoạn 4 câu 9 ạ. 사장 9절. Đoạn 4 câu 9. 형제 사랑에 관하여는 너에게 쓸 것이 없음은 너희가 친히 하나님의 가르치심을 받아 서로 사랑함이라. Về tình huynh đệ thì chẳng cần ai viết cho anh em, vì chính anh em đã được Đức Chúa Trời dạy phải yêu thương nhau. 예. 데살로니가 교회 성도들이 어떻게 서로 사랑할 수 있었을까요? Làm thế nào mà các thánh đồ Thessalonica đã có thể yêu thương nhau được ạ? 예, 하나님의 가르치심을 받았고요. Bởi vì họ đã được nhận được cái sự dạy dỗ từ Đức Chúa Trời. 사랑의 본이 되어 주신 그 예수님의 사랑을 알게 됐어요. Và họ đã biết được cái tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu là đấng đã làm gương trước cho họ. 그래서 서로를 위해 희생하고 대접하는 사랑이 교회 안에 있습니다. Vậy nên là cái tình yêu thương mà có thể hy sinh vì nhau, giúp đỡ cho nhau và yêu thương nhau như vậy chỉ có ở trong hội thánh thôi ạ. 이 사랑의 수고를 하는 이유는요. Cái lý do mà vất vả trong tình yêu thương này là gì? 사랑의 수고를 하는 사람이 착해서가 아니에요. Không phải là cái người mà có cái công lao của lòng yêu thương đó là hiền lành hay là ngoan hiền đâu ạ. 시간이 남아서도 아니에요. Mà cũng không phải là bởi vì dư thời gian đâu ạ. 받은 사랑을 실천하는 거예요. Mà chỉ là đang thực tiễn cái tình yêu thương mình đã nhận được thôi ạ. 주님께 받은 사랑이 너무 크거든요. Bởi vì tình yêu thương đã nhận được từ Chúa rất 내가 lớn. 교회 안에서 형제자매들께 받은 사랑이 너무 크거든요. Và bởi vì tình yêu thương mình đã đón nhận được ở trong hội thánh từ các anh chị em rất lớn ạ. 그 사랑 때문에 수고하는 겁니다. Bởi vì tình yêu thương đó mà mình chịu vất vả. 이 데살로니가 전서라고 하는 서신서도 사도 바울의 사랑의 수고입니다. Ngay cả cái bức thư Thessalonica nhất này mà sứ đồ Phaolô gửi như vậy thì cũng có chứa cái công lao và sự vất vả của sứ đồ Phaolô đấy. 이 데살로니가 전서는요, 사도 바울이 2차 전도 여행 때 고린도 지역에서 써서 보낸 편지예요. Thessalonica nhất là cái bức thư mà sứ đồ Phaolô lúc ở Cô-rinh-tô đã viết và gửi cho ạ. 2차 전도 여행 때. Trong cái cuộc chuyến truyền giáo lần 2 ạ. 근데 이 편지 쓰는 게 되게 어렵잖아요. Việc viết thư thì rất là khó đúng không ạ? 그리고 시간을 내야 합니다. Và phải dành thời gian nữa ạ. 게다가 사도 바울께서는 고린도에서 전도하실 때는요, Và thêm vào đó khi mà sứ đồ Phaolô truyền giảng ở Cô-rinh-tô ạ, 낮에는 일을 하시고 ban ngày thì làm việc, 밤에 복음 전하고 하셨는데요. ban đêm thì đi truyền giao tin lành. 그럼에도 불구하고 그 바쁜 중에 시간을 내서 또 이 데살로니가 전서라는 편지를 또 쓰신 거예요. Mặc dù bận rộn như vậy nhưng mà sứ đồ Phaolô vẫn dành thời gian ra để viết thư cho Thessalonica. 많이 피곤하셨을 텐데. Chắc là cũng đã mệt mỏi nhiều ạ. 데살로니가 교회 성도들의 그 신앙이 걱정돼서요. Nhưng mà sứ đồ Phaolô lo lắng cho đức tin của các thánh đồ ở Thessalonica. 그들이 하나님의 뜻과 영광에 바르게 살 수 있도록 편지를 쓰신 거예요. Nên là mới viết thư như vậy để cho họ có thể thực hiện được một cái đời sống đức tin đúng đắn và xứng đáng trước mặt Chúa. 예. 그러니까 데살로니가 전서라는 이 서신서도 사랑의 수고입니다. Vậy nên là cái bức thư của là sách Thessalonica nhất này cũng chính là công lao của lòng yêu thương đấy ạ. 바울은 원래 교회를 핍박하던 사람이었는데요. Vốn dĩ sứ đồ Phaolô là một người bắt bớ hội thánh ạ. 구원을 받고 완전히 삶이 변했잖아요. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi thì đời sống của ông đã hoàn toàn thay đổi. 그 주님의 사랑을 깨달았으니까. Bởi vì đã nhận biết ra tình yêu thương của Chúa. 받은 사랑에 보답하고자 사랑의 수고를 하게 되는 겁니다. Và bởi vì đã nhận được cái tình yêu thương đó rồi nên là mới chịu vất vả
vì tình yêu thương đó, để báo đáp tình yêu thương đó. 예, 구원을 받은 사람에게 생기는 변화잖아요. Đấy chính là cái sự biến hóa có được của người đã nhận được sự cứu rỗi ấy. 그리고 사랑의 수고를 하니까 분명히 힘들 텐데 Bởi vì là vất vả trong tình yêu thương như thế vậy nên là chắc chắn là mệt mỏi ấy. 그럼에도 불구하고 소망을 가지고 인내 가운데 그 일을 계속할 수 있습니다. Nhưng mà dù như vậy vẫn có thể tiếp tục làm công việc đó ở trong niềm hy vọng và sự kiên nhẫn ạ. 왜냐하면 거듭날 때 구원을 받을 때 우리는 소망이 생겼거든요. Tại vì sao? Tại vì sau khi nhận được sự cứu rỗi ấy, chúng ta đã có được niềm hy vọng. 우리의 가장 큰 소망이 무엇입니까? Niềm hy vọng lớn nhất của chúng ta là gì ạ? 여러분의 가장 큰 소망은 무엇입니까? Niềm hy vọng lớn nhất của mọi người là gì ạ? 예. 예수님 만나는 겁니다. 천국 가는 그날입니다. Đó chính là cái ngày mà chúng ta gặp Chúa ở trên thiên đàng. 여기 4장 18절에 Đoạn 4 câu 18 ạ. 그러므로 이 여러 말로 서로 위로하라. Vậy anh em hãy dùng những lời này mà an ủi nhau. 예. 이 말은 구원받은 그리스도인들에게는 최고의 위로가 되니까 이 말로 서로 위로해라. Tại vì lời này, lời gì ạ? 그 위에 있는 말이요. Lời này là những cái lời ở bên trên ạ. 모두에게 위로가 되니까 서로 위로해라. Là những cái lời mà an ủi nhau, cho nên là hãy dùng những cái lời này mà an ủi cho nhau ạ. 16절에서 17절입니다. Từ câu 16 đến câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì khi 주께서 có hiệu lệnh ban 호령과 ra 천사장의 với 소리와 tiếng gọi 하나님의 của 나팔로 Thiên 친히 Chúa, 하늘로 của Chúa, 쫓아 của Chúa sẽ 강림하시리니 giáng lâm. 그리스도 Bây giờ, 안에서 những người chết 죽은 trong 자들이 Đức Christ sẽ 먼저 sống lại trước 일어나고 tiên. 그 Kế 후에 đến chúng 우리 ta là người 살아남은 đang sống mà 자도 còn ở 저희와 lại 함께 sẽ cùng được 구름 cất lên với 속으로 những người ấy trong 끌어올려 đám mây để gặp 공중에서 Chúa tại 주를 không trung. 영접하게 Và chúng ta sẽ 하시리니 ở với Chúa 그리하여 mãi mãi. 우리가 항상 주와 함께 있으리라. 그리하여 우리가 항상 주와 함께 있으리라. Và chúng ta sẽ ở với Chúa mãi mãi ạ. 주님 이제 공중재림 하시면요. Khi Chúa tái lâm trên không trung ạ, 우리의 몸이 예수님처럼 완전하고 완벽한 몸으로 바뀝니다. thì cơ thể của chúng ta sẽ được biến đổi hoàn toàn trở thành một thân thể hoàn hảo giống như Chúa ạ. 그리고 주님과 함께 영원히 천국에서 삽니다. Và sẽ sống cùng với Chúa mãi mãi ở trên thiên đàng. 이게 사실이니까요. Bởi vì đây là sự thật ạ. 이 소망이 있으니까요. Bởi vì chúng ta có niềm hy vọng này ạ. 인내 가운데 사랑의 수고를 더 할 수 있는 거예요. Nên là chúng ta cũng có thể chịu vất vả và làm cái công lao của lòng yêu thương hơn nữa với lòng kiên nhẫn ạ. 인내 가운데 믿음의 역사를 더 이룰 수 있는 거예요. Và trong cái sự kiên nhẫn đó chúng ta có thể làm thêm cái công việc của đức tin hơn nữa ạ. 더 수고할 수 있고요. Chúng ta có thể chịu vất vả hơn 더 nữa. 봉사할 수 Có 있습니다. thể phục vụ nhiều hơn nữa ạ. 더 전도할 수 있습니다. Và có thể truyền giảng nhiều hơn nữa. 우리가 주님을 만나거든요. Bởi vì chúng ta sẽ gặp Chúa ạ. 야곱이 7년 동안 일을 했는데 Jacob thì đã làm việc trong vòng 7 năm ạ. 그 7년의 세월이 수일처럼 느껴졌습니다. Và Jacob thì cảm nhận 7 năm đó chỉ giống như vài ngày ạ. 왜냐하면 Tại sao ạ? 그 7년만 지나면 제가 사랑하는 라헬과 결혼할 수 Bởi vì 있거든요. 7 năm, chỉ cần 7 năm đó qua đi thôi là Jacob đã có thể được kết hôn với Rachel là người mà ông yêu thương ạ. 그러니까 야곱이 그날 바라보고 7년 동안 정말 열심히 봉사했던 거예요. Thế nên là Jacob đã trông mong đến ngày đó và trong suốt 7 năm đã làm việc chăm chỉ ạ. 우리에게도 그날이 있습니다. Chúng ta cũng có cái ngày đó ạ. 예수 그리스도의 신부, 우리가 예수 그리스도의 신부가 되는 그날이 있습니다. Có cái ngày mà chúng ta sẽ trở thành cô dâu của Đấng Christ ạ. 물론 지금 신부가 됐죠. Thế nhiên là bây giờ chúng ta đã trở thành cô dâu rồi ạ. 주님의 공중재림하시면 천국에서 혼인잔치가 시작됩니다. Khi Chúa tái lâm trên không trung và trên thiên đàng sẽ mở tiệc cưới ạ. 여기 데살로니가후서 2장 Thessalonica 2 đoạn 2 2절, đoạn 2 câu 2 ạ. 1절입니다. 죄송합니다. 어머나. 1절입니다. Câu 1 ạ. 형제들아, 우리가 너희에게 구하는 것은 우리 주 예수 그리스도의 강림하심과 우리가 그 앞에 모임에 관하여. Thưa anh em, về sự quang lâm của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ và về cuộc hội ngộ giữa chúng ta với Ngài, chúng tôi xin anh em. 우리 주 예수 그리스도의 강림하심, 공중재림입니다. Sự quang lâm của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. Đây chính là sự tái lâm trên không trung ạ. 그 사건이 우리와 무슨 상관이 있습니까? Và sự kiện này thì có liên quan gì với chúng ta? 우리가 그 앞에 모임. Cuộc hội ngộ giữa chúng ta với Ngài. 예, 주님이 공중재림하시면 구원받은 모든 그리스도인들이 주님 안에서 함께 모입니다. Khi mà Chúa tái lâm trên không trung thì tất cả những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi sẽ được hội ngộ ở trong ở đâu? 주님 안에서요. Ở trong Chúa, 천국에서. ở trên thiên đàng ạ. 이 약하고 천한 몸이 아니고요. Không phải là với cái thân thể thấp hèn và gian ác này ạ. 완전하고 아름다운 부활의 몸을 입고 그 예수님 마. 안에서 우리가 다 모이는 거예요.
mà sẽ được mặc lấy cái thân thể phục sinh là một thân thể hoàn hảo, giống như Đức Chúa Giêsu, rồi chúng ta sẽ được hội họp ở trong Chúa ạ. 그리고 영원히 같이 교제하는 겁니다. Và sẽ cùng thông công với nhau mãi mãi ạ. 여러분 우리 청년 수련회 할 때요. 1년에 한 번 만나서 2박 3일로 같이 교제해도 그렇게 좋잖아요. Thưa mọi người, mỗi một năm chúng ta tổ chức hội tu dưỡng liên hiệp thanh niên như vậy, mỗi một năm gặp nhau một lần rồi thông công với nhau như vậy thôi là chúng ta đã cảm thấy rất là thích thú rồi, đúng không ạ? 아니면 우리 형제 자매님들 내가 어떤 형제님 어떤 자매님 만나면 교제하는데 시간 가는 줄 모를 정도로 행복한 분들도 있잖아요. Hay là cũng có những trong số các anh chị em cũng có những anh chị em mà khi mình được gặp và thông công với những anh chị em đó mà thông công vui quá đến mức mà không biết là thời gian đã qua đi, đúng không ạ? Thì những lúc đó là cảm thấy hạnh phúc, đúng không ạ? 너무 보고 싶고 rất là nhớ anh chị em đó 계속 교제하고 싶고 mà muốn liên tục được thông công với nhau. 사도 바울께서 그 디모데후서 4장에서 죽음 직전에 디모데가 너무 보고 싶어 하셨잖아요. Ở trong sách Timôthê 2 trước khi chết thì sứ đồ Phaolô có viết cho Timôthê là rất nhớ Timôthê, đúng không ạ? 너는 속히 내게로 오라. Còn về phần con hãy mau đến với ta. 네, 여러분도 그런 분들이 계실 텐데 주님 오시면 이제 헤어지지 않고 계속 교제하실 수 있는 거예요. Và trong các anh chị em chúng ta chắc cũng có những anh chị em như vậy, đúng không ạ? Nên là khi mà Chúa đến rồi thì chúng ta sẽ không phải chia tay với những anh chị em đó nữa mà sẽ có thể liên tục thông công với nhau ở 우리 trong Chúa. 그리스도인들에게는 이 소망이 있습니다. Đối với cơ đốc nhân chúng ta thì có niềm hy vọng này ạ. 그러니까 원래 우리가 소망이 없던 Vốn 사람들인데요. dĩ chúng ta là những người không có niềm hy vọng ạ. 이런 소망을 가지고 인내하며 살아갈 수 있다는 게 얼마나 큰 Thế 복입니까? là việc mà chúng ta được sống và mang theo được cái niềm hy vọng như thế này thì đó là một điều phước lành biết bao ạ. 그러니까 원래 죽음이란 것은 사람의 소망을 싹 빼앗아가는 거거든요. Cái chết là một cái cướp đi tất cả mọi niềm hy vọng của con người ạ. 근데 의인은 죽음에도 소망이 있다고 Nhưng 하셨습니다. mà trong sách Kinh Thánh có nói người công chính ngay cả khi chết cũng có niềm hy vọng ạ. 그리스도인들은 죽으면 진짜 소망이 이루어지는 거거든요. Bởi vì thực sự khi cơ đốc nhân chết đi thì niềm hy vọng của họ sẽ được thực hiện ạ. 그러니까 이런 소망의 인내를 가져다주는 복음을 전하는 일이 어떻게 헛된 수고가 됩니까? Vậy thì làm sao mà cái sự vất vả truyền giao tin lành ở trong cái sự kiên nhẫn này là vô ích được ạ? 너무나 귀한 수고죠. Đây là một cái sự vất vả rất quý, đúng không ạ? 짐 엘리엇 그는 29살의 나이에 죽었습니다. 살해당했습니다. Elliot thì đã bị sát hại, đã chết lúc 29 tuổi ạ. 에콰도르 지역의 원주민에게 복음을 전하려다가 죽었어요. Trong lúc mà ông đang cố gắng để truyền giao tin lành cho cái tộc ăn thịt người ở 29살 때. ở đâu ạ? 에콰도르요. Ở Ecuador, nên là đã bị giết chết vào lúc 29 tuổi ạ. 예, 그가 이런 말 했습니다. Và ông đã nói lời như thế này: 영원한 것을 얻기 위해 영원하지 않는 것을 버리는 것은 결코 어리석은 게 아니다. Việc mà bỏ đi những cái thứ không đời đời vì những cái thứ đời đời tuyệt đối không phải là sự ngu dại. 여러분 복음을 전하는 수고는 결코 헛된 수고가 아닙니다. Thưa mọi người, cái sự vất vả để truyền giao tin lành tuyệt đối không phải là sự vất vả vô ích ạ. 복음을 듣고 구원받은 사람들의 삶이 완전히 변화되거든요. Bởi vì cái đời sống của những người đã được nghe tin lành, nhận được sự cứu rỗi hoàn toàn được biến đổi ạ. 좋은 쪽으로요. Biến đổi về hướng tốt ý ạ. 하나님 말씀에 반응하고 Họ phản ứng với lời của Đức Chúa Trời. 하나님을 사랑하고 영혼들을 사랑하게 되고 Họ trở nên yêu thương các linh hồn khác và yêu mến Đức Chúa Trời. 힘든데 Mặc dù khó khăn ạ, mệt mỏi ạ. 그래도 계속 할 수 있습니다. Nhưng mà dù như vậy vẫn có thể tiếp tục làm ạ. 인내가 있거든요. bởi vì 소망이 있거든요. có niềm hy vọng và có lòng kiên nhẫn ạ. 뿐만 아니라 복음 전한 수고가 헛되지 않은 수고인 이유는요. Không những thế, lý do mà sự vất vả khi truyền giao tin lành không phải là vô ích nữa, đó là vì 내가 복음을 전해서 구원받은 그 사람을 볼 때에 복음 전한 내가 가장 기쁩니다. Khi mà mình nhìn thấy cái người mà mình đã truyền giảng cho người ta và người ta nhận được sự cứu rỗi thì mình sẽ là cái người vui mừng nhất ạ. 이 데살로니가전서 1장입니다. Sách Tê-sô-lê-ca nhất đoạn 1 ạ. 2절 Đoạn 1 câu 2. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 우리가 너희 무리를 인하여 항상 하나님께 감사하고 기도할 때 너희를 말함은 사도 바울과 동역자들이 데살로니가 교회 성도들을 생각하면 항상 하나님께 감사했던 거예요. Khi sứ đồ Phaolô và các bạn đồng lao của ông
Mỗi khi nhớ đến các thánh đồ ở Thessalonica thì đã luôn dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời. 우리도 그렇지 않습니까? Cho phải chúng ta cũng vậy hay sao? 내가 전도에서 구원받은 사람을 볼 때에 Khi nhìn thấy cái người mà mình truyền giảng và người đó đã nhận được sự cứu rỗi 기쁨이 되고 위로가 됩니다. thì mình cảm thấy vui và mình được an ủi, đúng không ạ? 내가 전도해서 아니면 내가 전도했던 지인이 구원을 받은 걸 보면 Khi mà mình nhìn thấy cái người thân mà mình đã truyền giảng và họ nhận được sự cứu rỗi như vậy 그동안 수고했던 그 모든 수고가 잊혀지잖아요. thì mình sẽ quên hết đi những cái sự vất vả và khổ cực của mình trong thời gian qua đã truyền giảng cho họ. 그러니까 복음을 전하는 수고는 헛된 수고가 아닌 Vậy 거예요. nên là cái sự vất vả để truyền giao tin lành tuyệt đối không phải là vất vả vô ích cả. 나에게 정말 큰 기쁨을 가져다 주거든요. Bởi vì cái sự vất vả đó sẽ đem lại cái niềm vui lớn cho mình ạ. 뿐만 아니라 Không những thế ạ. 복음을 전하면 그래서 구원을 받으면 하나님이 가장 기뻐하십니다. Nếu chúng ta truyền giao tin lành và người ta nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui mừng nhất ạ. 한 사람의 구원을 받을 때 Khi một người nhận được sự cứu rỗi ạ 하나님께 기쁨과 영광이 됩니다. thì sẽ trở thành niềm vui và vinh quang cho Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 복음 전하는 수고는 결코 헛된 수고가 아니에요. Vậy nên là cái công khó để truyền giao tin lành tuyệt đối không phải là công khó vô ích cả. 하나님께서는 모든 사람의 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하십니다. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận biết chân lý và nhận được sự cứu rỗi ạ. 죄인 하나가 회개하면요. Khi một tội nhân ăn năn ạ, 회개할 것 없는 의인 99을 인하여 기뻐하는 그 기쁨보다 하나님이 더 기뻐한다고 하셨습니다. Đức Chúa Trời có nói rằng khi một tội nhân ăn năn thì Ngài sẽ vui mừng hơn cả 99 người công chính không cần phải ăn năn ạ. 종합을 해보면 Và tổng hợp lại ạ, 복음을 전하는 수고는요. thì cái sự vất vả khi truyền giao tin lành 내가 복음을 전하는 그들에게 기쁨을 줄 수 있고요. thì mình có thể đem lại cái niềm vui cho chính những cái người mà mình truyền giảng ạ. 그리고 내가 기뻐할 수 있고요. Rồi mình cũng có thể nhận vui mừng ạ. 우리 하나님이 가장 기뻐하시는 일입니다. Và đó là cái việc mà Đức Chúa Trời cảm thấy vui mừng nhất ạ. 그러니 얼마나 귀한 수고입니까? Vậy nên đây là cái sự vất vả quý báu biết bao ạ. 우리 디모데 후서 4장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. đoạn 6절. Đoạn 4 câu 6 ạ. 이 디모데후서는 사도 바울이 죽기 전에 기록한 유언과 같은 말씀입니다. Timôthê 2 giống như những cái lời di ngôn của sứ đồ Phaolô trước khi chết vậy ạ. 관제와 같이 벌써 내가 부음이 되고 나의 떠날 기약이 가까웠도다. Về phần ta đang bị đổ ra như làm lễ quán, giờ qua đời của ta đã gần rồi. 죽음을 앞두고 있는 그의 말을 한번 잘 들어보십시오. Chúng ta hãy thử nghe cái lời của Phaolô ngay trước khi chết đi ạ. 7절, 8절 읽어주세요. Câu 7, câu 8 ạ. Ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng, đã hoàn tất cuộc chạy đua, đã giữ được đức tin. Từ nay mã Chủ Thiên công chính đã dành sẵn cho ta. Chúa là thẩm phán công minh, sẽ bàn mạo ấy cho ta trong ngày đó. Nhưng không chỉ cho ta mà cũng cho tất cả những ai yêu mến sự hiện đến của Ngài. 예, 지난 인생을 후회하고 있습니까? 지금 기뻐하고 있습니까? Sứ đồ Phaolô cảm thấy hối hận về cuộc đời đã qua của mình hay là cảm thấy gì ạ? 기뻐하고 Cảm 있습니까? thấy vui mừng ạ? 기대하고 있습니까? Hay là cảm thấy vui mừng và trông chờ ạ? 예, 기대하고 있습니다. Đang trông chờ đấy ạ. 그는 복음을 듣고 믿음으로 복된 인생이 되었고요. Cuộc đời của Phaolô đã trở thành một cuộc đời được phước bởi vì đã truyền giao tin lành. 구원받은 이후에 정말 고생하면서 복음을 전했는데 Sau khi nhận được sự cứu rỗi, mặc dù đã rất vất vả nhưng vẫn truyền giao tin lành. 그 수고가 결코 헛되지 않았어요. Và sự vất vả đó tuyệt đối không trở nên vô ích ạ. 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로 Từ nay mã Chủ Thiên công chính đã dành sẵn cho ta. 예, 그는 하나님께 너무나 큰 영광을 받을 겁니다. Và có lẽ là Phaolô cũng đã nhận được vinh quang rất lớn từ Đức Chúa Trời. 진짜 수고를 했거든요. Bởi vì ông đã thực sự vất vả. 헛되지 않은 수고요. Là sự vất vả không vô ích ạ. 그러니까 복음을 전하는 수고는 결코 헛되지 않아요. Vậy nên cái sự vất vả để truyền giao tin lành tuyệt đối không phải là vô ích ạ. 그러니까 복음 전도가 잘 안 되더라도 슬퍼하지 마시고요. Cho dù là việc truyền giảng của mình đang không được diễn ra tốt đẹp cho nữa thì cũng đừng quá buồn ạ. 낭망하지도 마시고 Và cũng đừng nản lòng ạ. 예, 우린 계속해야 합니다. Chúng ta liên tục thực hiện là được ạ. 결코 헛되지 않기 때문에. Bởi vì cái điều đó tuyệt đối không phải là vô ích đâu ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 저를 구원해 주셔서 복된 인생으로 살게 해 주심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con và cho chúng con được sống một cuộc đời có ý nghĩa. 베트남에 이뤄진 영혼이 너무 많은데
Chúa ơi, ở Việt Nam này có rất nhiều linh hồn bị lạc lối. 또 저에게는 복음이 있는데요. Chúng con thì có tin lành. 아직 이 복음이 활발히 전해지지 않고 있습니다. Nhưng mà hiện tại tin lành này vẫn chưa được truyền ra một cách sôi nổi. 저희 마음을 일깨워 주시옵고 Xin Chúa hãy đánh thức tấm lòng của chúng con. 더욱 하나님의 마음으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể yêu thương những cái linh hồn khác bằng tình yêu thương của Chúa. 저희가 복음 전하고 있는 그 영혼들 그들이 하나님 사랑을 알 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để những linh hồn mà chúng con đang truyền giảng đó họ có thể biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.